Xin chào anh em, trở lại với series Grand Challenge thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cái deck Giant Skeleton Lockbait. Deck này là một deck rất khó chịu mà mình mới biết được từ cái thanh niên ộp của clan mình. Thì deck này các bạn để ý cái con Giant Skeleton chủ yếu là để thủ chứ không phải là để công. Và các bạn có thể thăm dò lúc đầu game bằng rất nhiều phương án, đấy là gốc thùng này, thả Goblin Gang về một phía này, hoặc là thả Dark Goblin một phía. Còn riêng cái con Nightwish thì không nên thả. Nếu mà hand xấu quá thì mới phải thả Nightwish thôi. Còn bình thường là để thủ. Đây là mình sẽ bước vào một cái replay nói về trận này đánh với cả mình đánh với cả deck Graveyard. Deck kia là deck thông dụng. Trận này là trận thứ 12 của challenge thứ nhất. Hôm nay mình sẽ có 2 challenge cho các bạn xem, bởi vì lần trước thì cái challenge 1 nó không có deck Bamus, challenge thứ 2 mình có Bamus nhá. Đấy, khởi đầu là mình thả cái con gốc gang sang bên phải như vậy là để thăm dò. Thế thôi. Cái con Giant Skeleton này thì nó rất là lợi để chặn đầu tất cả những cái đám quân của phía Graveyard hỗ trợ. Như là ví dụ như thế này, thì họ không thể nào thả thêm quân được về phía con Giant Skeleton. Mà deck Graveyard thì thường là không có lock, họ chỉ có lock với cả poison thôi. Thế là nếu mà họ dùng lock cho cái đàn gốc gang thì họ sẽ rất khó để lock những cái quân phòng thủ của mình cho cái con rồng baby. Và khi thủ thì các bạn để ý là chúng ta có rất nhiều cái cách để thủ Graveyard, nhưng mà để làm sao mà họ không poison được hết thì các bạn nên thả giãn cái đội hình ra. Ví dụ thả gốc gang một phía chéo góc trái thì thả cái con Dark Goblin về phía dưới trụ kinh, thì họ sẽ rất khó để poison cả hai. Mà nếu họ chần chừ thì Graveyard của họ sẽ bị giết hết. Họ bắt buộc phải poison sớm, mà sau khi poison mình cũng đã đặt được một con phòng thủ khác ngoài poison rồi. Nên là mình thấy họ đánh phía bên trái thì mình thả Giant Skeleton về phía bên trái. Ở đây thì là một quyết định không đúng, nghĩa là nếu mà dùng Giant Skeleton rồi thì các bạn không nên dùng Rocket cho quân phòng thủ nữa. Đấy là một sai lầm của mình, nên là dẫn đến game này của mình là nó rất suýt soát, chứ đáng lẽ là không đáng như vậy. Các bạn để ý như thế, tức là nếu mà Giant Skeleton thả về một phía rồi thì tác dụng của nó đã gần như một cái Rocket rồi. Nên là bạn không nên Rocket quân của họ nữa, bởi vì nếu mà quân họ thật ra thủ thì khi gặp bom của Giant Skeleton đã chết hết rồi. Ở đây mình chặn ngay con Baby Dragon lại, bởi vì nếu mà nó tanh cho Graveyard rất khó chịu. Thì các bạn thấy là sau khi mà chặn được con Baby thì họ không kịp đối phó với cả những cái quân thủ Graveyard của mình. Thế là Graveyard hầu như không có sát thương nào. Ở đây thì các bạn chỉ có cái gốc thùng thì không có gì đặc biệt cả, các bạn cứ ném ra để gây áp lực thôi. Họ buộc phải dùng lock, nếu họ không dùng lock, ở đây là họ giữ lock lại thì sẽ gặp cái trường hợp là họ giữ lock lại thì họ sẽ dùng cho quân của mình được. Còn nếu mà họ dùng lock cho cái đàn gốc thùng thì quá tốt rồi. Tiếp tục gây áp lực xem họ có dùng lock không. Nhưng họ rất khôn khéo là họ không dùng lock, họ cố tình dùng quân để không dùng lock. Ở đây mình lại mắc một sai lầm nữa, đấy là Rocket. Cái Rocket rất nguy hiểm, đấy là Rocket thì nó lại quá trễ. Rocket bay rất chậm, vì thế nên ở đây mình mất rất nhiều sát thương. Đáng ra mình không ném cái Rocket đấy vào trụ mà mình ném vào quân của họ thì là xong rồi. Đấy là những cái sai lầm mà mình muốn chỉ cho các bạn, để các bạn để ý hơn khi mà các bạn chơi cái deck này. Ở đây thì mình biết là Rocket với lock là mình thắng, nên mình quay ngay ra lock thôi. Và mình đã nhanh hơn họ, chỉ cần một tích tắc nữa thôi là mình sẽ thua trước. Trận đấu này là rất có những mình mắc 2 sai lầm quan trọng như vậy. Mình muốn chỉ ra như thế cho các bạn. Ok. Trận tiếp theo của mình sẽ là một cái trận về Golem. Với deck Golem này thì deck của mình khá là lợi. Vì nghĩa là họ khó mà có thể nào mà xuyên qua cái con Giant Skeleton được. Golem là deck có đặc thù là họ phải
Họ phải dồn cái một lượng push nhất định thì họ mới có thể công được. Nhưng mà với con Giant Skeleton thì bất cứ lượng push nào thì mình chỉ cần lốc lại về cái quả bom của Giant Skeleton là tất cả cái đợt push của Golem sẽ bay hơi luôn. Thì đây, trong cái game này thì các bạn sẽ được nhìn thấy cái điều đấy. Đối với bình Ellie thì chắc chắn là phải rocket rồi, không có gì lạ cả. Đối với cả Bamus thì mình cũng sẽ rocket bình Ellie thôi. Thì với hand như thế này thì mình sẽ, nếu mà họ thả Golem trước như vậy thì mình thả Nightwish để ứng phó thôi, cứ cho hai con đi dần lên. Thanh niên kia rất là tự tin, mình không biết là sự tự tin đấy đến từ đâu. Bởi vì Ellie của họ thì hoàn toàn cân bằng về phía mình bây giờ. Ở đây thì mình chưa có Giant Skeleton, chứ nếu có thì mình đã thả ra để chặn đầu con Golem rồi. Thì mình chỉ cần thả bằng này quân thôi là con Golem đã bị chặn đứng rồi, bởi vì họ cũng không có nhiều Ellie. Và họ cũng không thể nào lining con Dark Goblin của mình được. Bây giờ họ thả quân gì đi chăng nữa thì nó cũng là mồi của bom của Skeleton thôi. Con gì trong này cũng là mồi cho Skeleton hết. Thế là quân của mình đứng trong bom rất khá an toàn. Đây thì mình nghĩ là họ sắp đặt bình đây. Thì Rocket quay lại với cái bình đấy thôi, không có gì lạ cả. Như dự đoán thì họ lại đặt bình thì mình lại Rocket. Để xem họ thủ cái con Nightwish này như thế nào. Họ thủ bằng Baby. Thủ Baby thì mình sẽ dùng cái con Dark Goblin để ngắm con Baby từ xa. Và trụ mất một ít máu cũng được, không vấn đề gì. Ở đây mình dùng con Giant Skeleton luôn, bởi vì là thực ra là dùng cũng được, mà không dùng thì cũng không sao. Dùng thì các bạn sẽ, khi mà dùng con Giant Skeleton thì cái áp lực buộc lên cái vai của đối thủ là họ phải dùng quân để thủ. Mà tối thiểu họ cũng phải dùng đến 4 đến 5 melee để thủ. Bởi vì là con Giant Skeleton của mình có hỗ trợ chứ không phải là nó đi một mình. Vì vậy nên là họ cũng phải dùng cái con Nightwish để thủ. Như vậy thì con Nightwish của họ cũng coi như chết luôn. Và cái lúc đó thì họ không thể nào thẳng thêm quân được. Ví dụ ở đây thì họ thả Golem về phía Giant Skeleton của mình thì tất cả những cái quân mà đứng đằng sau Golem này sẽ chết sạch. Chết vì cái bom của Giant Skeleton. Thì trong trường hợp mà ví dụ mà nếu cái quân của đối thủ đi nhanh quá chẳng hạn, họ đi nhanh quá thì các bạn có thể lốc cái con support của họ lại cùng với Golem để tất cả dính trọn cái quả bom của Giant Skeleton này. Ở đây thì họ đã có một cái lốc lỗi, nghĩa là nhiều khi là như vậy. Các bạn gây áp lực bằng cách là Giant Skeleton đi lên cùng với cả con Goblin thùng. Họ sẽ phải lựa chọn là lốc đi đâu. Mà nếu mà họ không lốc con Giant Skeleton thì cũng chết. Mà họ không gốc thùng cũng chết. Vì vậy là nhiều khi đối thủ luống cuống đã lốc cả hai về một phía, cuối cùng là nhấc con Giant Skeleton về phía trụ. Ở trận này thì đối thủ không có lock, họ chỉ có lock thôi nên là càng khó khăn hơn. Những cái đối thủ mà vừa có lock vừa có lock thì sẽ khó hơn nhiều. Nhưng mà cái meta hiện giờ thì ít đối thủ mà có cả hai cái trên tay. Ví dụ Graveyard thì họ chỉ dùng lock với cả poison thôi. Ở đây các bạn thấy là mình chỉ cần lấy con Skeleton đấy thôi, tất cả những cái lượng push đằng sau sẽ chết sạch. Không có con nào vượt qua được cái quả bom này cả. Chết sạch thôi. Và mình cứ như thế mình cấu rỉa bằng gốc thùng, họ không thể nào thủ được thì họ không có lốc. Rất là đơn giản. Đây là trận Golem thứ 2. Thì sau đây thì mình cũng muốn nói về, thứ nhất là ba cái deck meta nhiều nhất ở bây giờ đấy là Golem này, Graveyard này với cả deck Bamus. Thì ở đây, ở cái challenge thứ nhất này thì mình quay thêm 2 cái video về Graveyard nữa để cho anh em có thể quen được với cách đánh Graveyard bằng deck này. Đó, khởi đầu là mình dùng Goblin Gang để thăm dò. Họ dùng Baby như vậy thì họ dùng Graveyard ngay lập tức thì mình sẽ dùng con Dark Goblin này thủ. Đấy, đứng từ xa như vậy thì
Poison sẽ không thể nào dính được con Goblin thục, con Goblin Dark Goblin. Tuy nhiên là cái đường tấn công của nó rất là hiệu quả. Họ đã ăn hơn gần một nửa máu trụ của mình rồi. Thì bây giờ mình có việc gây áp lực bằng cách là dùng gốc thùng thôi. Không đáng là bao nhiêu sát thương nhưng mà cũng được 400 máu rồi. Nó cũng là khởi đầu. Nói chung là cái deck Giant Skeleton này thì nó sẽ gặp khó đối với đối thủ mà có đến 2 spell, 3 spell. Ví dụ như là có cả lock, cả giáp của lock hay là có cả lock, cả lock thì nó hơi khó chút. Bởi vì con Giant Skeleton vốn không phải là con để tấn công. Như các bạn thấy là nó bị thủ rất là đơn giản thôi. Con Giant Skeleton vốn là để phòng thủ. Đây thì họ tiếp tục ra combo Graveyard. Thì mình đoán như vậy nên mình thả con Dark Goblin ở cao hẳn và thả cái con Goblin Gang về chéo phía dưới như vậy để cho nó giãn cái khoảng cách đội hình để cho họ không thể nào poison một cách dễ dàng được. Ở đây thì họ không chọn poison. Điều đó thì cũng có thể là họ chơi chắc thôi. Bây giờ khi mà một bên trụ mất bằng này máu, tức là mình biết là họ luôn luôn tấn công về phía bên này, thì mình có thể thả Giant Skeleton về phía bên phải được. Chứ còn bình thường không nên thả Giant Skeleton trước, vì nếu không thì mình không có thể để thủ cả. Giant Skeleton là cái con thủ rất là mạnh, còn mấy con còn lại chỉ là mấy con lít nhít thôi. Còn Nightwish thì thủ được Giant thôi. Còn Dark Goblin này thì được cái là rất là lợi khi bắn Graveyard từ xa và bắn con Nightwish từ xa, cao tới rất chặt con Nightwish. Đây thì họ tiếp tục dùng combo Graveyard thì mình sẽ lại dùng con Giant Skeleton để thủ tất cả những cái đám support cho Graveyard của họ. Và mình chỉ cần dùng cái con một nửa đàn Goblin đấy là cũng đã thủ được Graveyard rồi. Không mất bao nhiêu sát thương cả. Và bây giờ họ thả thêm cái gì về phía đấy thì mình cũng sẽ lại lốc về để cho cái quả bom này nổ thôi. Họ không thể nào vào được. Họ bắt buộc phải dùng cái cách là dùng Graveyard không. Bây giờ thì mình thủ nốt 3 giây là mình đã ăn rồi. Graveyard không mà mình có bằng này counter thì không có ý nghĩa gì cả. Đây là kết thúc cái challenge thứ nhất thì mình đã gặp rất là nhiều deck khác nhau, nhưng mà cái mô hình chung vẫn là cái deck Graveyard đấy. Đây là cái challenge thứ hai. Nghĩa là mình riêng cái video mà nó ngắn đi như thế này thì mình sẽ làm hẳn là 2 cái challenge. Vì sao? Bởi vì mình muốn tìm ra những cái trận mà mình thiếu để nói các bạn. Ví dụ là trong cái vừa rồi thì mới có Graveyard với cả Golem thôi, chưa có deck Bamus, thì mình chơi cái challenge thứ hai để chứng minh cho các bạn thấy là cái deck này hoàn toàn là deck ngon, đánh được lên 12 win 2 lần hẳn hoi. Đây là 2 lần mình chơi lần đầu nhé, không phải là mình mới học chơi từ lâu rồi, mới chơi lần đầu thôi. Đây là deck Bamus. Thì cái phương án đối phó với deck Bamus là gì? Rocket thì dùng để Rocket bình. Còn nếu mà họ tách Bamus ra thì bạn cho Giant Skeleton về phía hai Mus, là bên đấy kẹt cứng rồi, họ không thể nào hỗ trợ bên hai Mus được. Thì các bạn chỉ lo thủ phía bên một Mus thôi. Ở đầu là mình dùng Goblin thùng để thăm dò và mình thả Goblin trước nên là họ thả luôn cái bình Eli như vậy thì mình Rocket luôn. Thì Eli là Trinh có một thôi, không có vấn đề gì cả. Ở đây mình chưa biết là họ chơi Bamus gì cả. Mình chỉ đoán là deck Bamus thôi. Vì khi có con này với cả bình Eli Skeleton là Bamus rồi. Thì họ thả đàn Minion Order thế kia, mình đang nghĩ là nó thả Ram. Mình không chắc lắm, nhưng mình giữ tay vào Lock. Để cho nếu họ thả Ram thì bắt buộc phải Lock thôi, vì nếu mà Ram rất nguy hiểm. Mình không có cái spell nào trực tiếp để giết Minion Order cả. Vì thế nên là Bamus Heal lại càng khó khăn hơn. Nhưng các bạn để ý là trận này chỉ cần thủ chắc một chút là có thể ăn được thôi. Các bạn thấy là Giant Skeleton về phía hai con Mus, họ không thể nào hỗ trợ được phía hai con Mus nữa. Ở đây thì họ bắt buộc dùng Skeleton và phải thả cái Ram đi chỉ để chặn cái con gốc thùng thôi. Họ rất là sợ gốc thùng nhiều sát thương và mình cũng rất sợ cái Ram này nên mình phải thả con Nightwish để chặn một con 33 lại. Mỗi một hit của 33 chắc cũng phải 200 máu.
Đây thì họ sẽ phải dùng Minion Sorter để thủ con Nightwish của mình. Và mình sẽ dùng thêm Lock chống lại Minion Sorter để cho chắc thôi. Chứ đáng lẽ là cũng không cần đâu. Nếu không cần thì cũng được. Và cứ bình Ellie thì mình Rocket bình Ellie. Còn họ thả 3 Merc thì mình cho Giant Skeleton chặn hẳn về cái đợt 2 Merc của họ. Hai Merc là như thế là đã được lo một cách đơn giản rồi. Họ sẽ dùng Ram và Minion phía bên phải. Sẽ rất là khó khăn nhưng mà mình sẽ cố gắng để thủ được đợt này. Và mình đã thủ được. Mặc dù họ dùng cái hồi máu. Tuy nhiên là với cái Lốc và cái con Dark Goblin thì thủ rất là tốt. Họ được một hit của con Musketeer thì phải. Bây giờ mình đang nghĩ là họ định thả 3 Merc trước mặt con Ram kia để hồi máu. Nhưng mà không phải. Nếu họ thả như thế thì mình sẽ Rocket ngay. Ở đây rất là nguy hiểm vì là mình không thể nào chặn kịp nên mình phải dùng Rocket vào đây. Nếu không dùng Rocket thì quả đấy là banh trụ rồi. Thì khi mà mình thả Rocket rồi thì họ lại thả về một phía, 3 Merc một phía, nhưng mà họ lại là tay nhanh hơn não. Đấy là mình còn con Giant Skeleton. Mình sẽ coi như là chặn là 3 con Merc đấy rất là đơn giản thôi. 3 con Merc này sẽ không được một hit nào vào trụ cả. Tuy nhiên thì nó vẫn còn đang là rất là căng thẳng vì mình vẫn đang tìm cách đưa quân vào trụ của họ. Tuy nhiên là không dễ dàng. Với là Minion Sorter này phải lốc vào thôi, nếu không họ sẽ hồi máu mất. Nếu mà họ thả con Merc ở phía trụ ít máu như thế này và nó lại ở dưới thuận lợi như vậy để cho các bạn Rocket thì các bạn Rocket luôn. Bởi vì lúc mà nhân 2 rồi thì không ai đặt bình cả. Đặt bình lúc nhân 2 hầu như không ý nghĩa gì cả. Ở đây thì mình phán đoán là họ hỗ trợ con Moose bên trái nhưng mà họ lại lừa mình, họ hỗ trợ con bên phải nên là mình hơi bị ngợp một tí. Tuy nhiên là với con Dark Goblin và Lốc thì vẫn có thể thủ tốt. Và mình tiếp tục ném thùng game lực và họ không có cái gì để thủ thùng cả. Dark Goblin được một hit. Cái combo này rất khó chịu đây mà mình bắt buộc phải để con Ram nó hút vào trụ một phát bởi vì không thể nào thủ được. Tuy nhiên cùng với Lốc thì lúc đấy con Minion Sorter chỉ còn một tẹo máu thôi. Thế là cũng được rồi. Họ có mỗi giáp thôi. Và cái con 3 Merc bây giờ nói chung là chỉ dùng giáp hoặc là lót, nhưng mà giáp bây giờ thích dùng hơn. Như thế mình đã ăn được cái trụ này rất nhanh chóng chỉ vì dùng gốc thùng thôi. Thì đấy là những cái trận tiêu biểu và những cái deck gọi là meta hiện giờ của Grand Challenge. Thì anh em thấy là cái deck này nó đánh những deck đấy rất là tốt. Thì xin cảm ơn anh em đã theo dõi về cái deck Giant Skeleton này và hẹn gặp lại trong các video lần sau. Nhớ like và subscribe nhé. Bye bye.